May the sound of this bell penetrate deep into the cosmos. Even in the darkest spots, living beings are able to hear it clearly, so that all suffering in them cease, understanding come to their heart, and they transcend the path of sorrow and death. Ba nghiệp lặng than tình gửi lòng theo tiếng chuông, cơm lộ một giọt rưới lên xuân về trên khắp mọi miền núi sông. Tiếng chuông huyền diệu đưa về nhất tâm. Tại trường Thanh niên Phụ trợ xã hội, một hôm đó có một toán người võ trang tới và liền lựu đạn. Tại vì con đường của trường Thanh niên Phụng sự xã hội là con đường không có theo phe phái, con đường muốn ôm trọn lấy anh em trong một nhà, và vì vậy cho nên bị cả hai bên nghi ngờ. Con đường đó là một con đường chông gai. Khi mà mình đi theo một phe, một phía, thì ít nhất mình cũng được cái phía đó che chở, bảo hộ. Nhưng mà khi mình muốn không theo phe nào cả mà muốn ôm lấy cả hai, thì mình có thể đặt mình vào một cái tình trạng rất là nguy hiểm. Cả hai bên đều không muốn chấp nhận mình, không theo mình, tức là theo người kia. Đó là cái sự suy tư của những phe lâm chiến. Trong cuộc tấn công ngay đây, tại cái ngôi chùa Lá này, Lê Văn Vinh đã bị thương nặng và Bùi Thị Hương đã bị thương nặng. Lê Văn Vinh được chở sang Minh Đức để điều trị và Bùi Thị Hương đã chở sang Nhật Bản để điều trị. Rồi thì có hai vị khác là tên là Liên và Vui chết ngay tại chỗ, và mộ của những người đó đang còn ở trong cái khuôn viên của chùa này. Có một đoàn thanh niên phụ sự xã hội đi công tác ở miền quê, và người đầu đàn là sư huynh Thích Nhất Trí, là đệ tử của tôi. Thì 8 người đó bị mất tích, từ đó về sau không còn nghe tin tức gì nữa. Và ở đây cũng có một đài kỷ niệm cho 8 vị đó. Trước khi rời Việt Nam sang Hoa Kỳ, thiền sư Thích Nhất Hạnh gặp cái học trò thân cận của mình là thầy Thanh Văn và 6 vị tiếp hiện đầu tiên của dòng tu tiếp hiện, để dặn dò các bạn trẻ hãy thương nhau, nương vào nhau để tu học và làm việc. Thầy nói thầy đi trong khoảng 3 tháng thầy lại về, nhưng không ai ngờ chuyến đi của thầy kéo dài đến 39 năm sau, thầy Nhất Hạnh mới được trở về quê hương thân yêu của thầy. Sáng ngày 11 tháng 5 năm 1966, thầy ra sân bay. Máy bay cất cánh. Thầy nhìn qua ô cửa sổ máy bay để nhìn rõ mảnh đất quê hương đang quằn quại trong biển lửa của chiến tranh. Những giọt nước mắt của thầy tuôn rơi, và thầy để mặc cho chúng chảy tràn xuống đôi mắt gầy hóp. Ngồi trên máy bay, thầy Nhất Hạnh lẩm nhẩm dịch bài kệ của sư phụ mình là: gặp hướng xuân đi hãy kiện hành, đi trong vô niệm lại vô tranh. Đèn tâm nếu chiếu vào nguyên thể,
diệu pháp đông tây ắt tự thành. Sau này, thầy Nhất Hạnh có đổi lại vài chữ trong bản dịch này là: đi gặp mùa xuân bước kiện hành, đi trong vô niệm với vô tranh, đèn tâm soi chiếu vào nguyên thể, diệu pháp đông tây ắt tự thành. Bài kệ đã trở thành kim chỉ nam trong suốt cuộc đời tu học và hành đạo của Thiền sư Thích Nhất Hạnh. Thầy đi ngày 11 tháng 5 năm 1966, thì đêm 16 tháng 5 năm 1966, có 3 người lạ mặt vào chánh điện chùa Lá, thảy 3 trái lựu đạn và bắn một tràng tiểu liên. Em Lê Văn Vinh bị bắn trúng. Nhờ đem vào bệnh viện cứu sống kịp thời, em không chết nhưng bị liệt 2 chân. Một trái lựu đạn khác bị người lạ mặt chọi vào phòng mà trước đó thầy Nhất Hạnh thường ngủ nghỉ. Vì phòng có màn che nên trái lựu đạn bị bật ngược ra ngoài, làm em Nguyễn Tôn bị thương ở mông. Nhìn em Vinh thoi thóp trong bệnh viện, không biết sống chết ra sao, tôi không khóc nổi, đau đớn như bị ai xé từng tế bào cơ thể tôi. Tại sao con người lại có thể nhẫn tâm với nhau như vậy? Ngày 24 tháng 4 năm 1967, và lúc trời vừa tối, có những người lạ mặt lại đến chùa Lá Pháp Vân, thảy hơn 10 trái lựu đạn vào cư xá nữ và phòng học sát chùa, khiến cho nữ tác viên Trần Thị Vui và giáo sư Trương Thị Phương Liên từ Quảng Ngãi vào chơi cũng bị tử nạn. 16 nữ sinh viên của trường Thanh niên Phụng sự xã hội bị thương. Cô Bùi Thị Hương nát hết 2 bàn chân, phải cưa hết chân trái đến gối. Các nữ sinh Diệu, Út, Mai, Minh Nguyệt, Lành, Kỷ và Kê đều bị thương nặng. Thi hài của Trần Thị Vui và Trương Thị Liên quàng tại trường Thanh niên Phụng sự xã hội. 5 ngày sau, chúng tôi làm lễ truy điệu cho 2 chị. Thầy Thanh Văn bắt tôi viết diễn văn cho thầy đọc. Trong diễn văn có đoạn: chúng tôi không xem các anh, những người ném lựu đạn để giết hại các bạn chúng tôi, là kẻ thù, bởi vì chúng tôi thấy rõ rằng kẻ thù chúng tôi không phải là con người, không phải là các anh, những vị đã sát hại anh chị em chúng tôi. Kẻ thù của chúng tôi là cái thấy sai lệch của các anh về chúng tôi. Các anh đã quyết tâm giết những hình ảnh ghê tởm trong đầu các anh về chúng tôi. Thật ra, chúng tôi không ghê gớm như các anh nghĩ. Chúng tôi chỉ là những người trẻ tuổi, chỉ có một ước vọng rất nhỏ bé là giúp các cháu ở quê nhà có trường học, giúp các bác nông dân biết vệ sinh để ngăn bệnh truyền nhiễm, giúp nông dân biết cách nuôi gà vịt ít bị chết toi để người dân quê được nhờ. Cái trường Thanh niên Phụng sự xã hội là cái cách của thầy đó, là hễ mình làm xã hội, mình làm văn hóa thì phải có âm nhạc đi chung. Thành ra sư ông mới nói là Phật nói người nào cũng thành Phật hết. Dầu anh là tướng cướp cũng sẽ thành Phật nếu mà anh bỏ những cái tánh xấu đó, anh tiếp xúc được với những cái tánh tốt của anh thì anh sẽ trở thành một Đức Phật trong tương lai. Cho nên người nào cũng sẽ trở thành một vị Phật tương lai. Thành ra mới đặt mấy bài hát nhau. Kẻ thù ta đâu có phải là người, giết người đi thì ta ở với ai. Kẻ thù ta không phải là người, mà kẻ thù ta dầu là con người, Việt Cộng cũng không phải là con người. Đó là những vị Phật tương lai. Thì cái thời Việt Nam Cộng Hòa mà mình nói kẻ thù tôi không phải là người, dầu là người Việt Cộng thì họ đâu chịu nổi. Ban đầu thì mình hát vậy rồi cái đang học sinh, sinh viên đang hát. Cái thì có nhiều người mang mặt nạ tới cầm lựu đạn. Kẻ thù tụi bay là tao nè.
thành tao phải giết tụi bay trước khi tụi bay giết tao. Nó cứ tưởng mình là một nhóm người cộng sản, mình cứ nghĩ mình thì mình đạo Phật thôi, nhưng mà bởi vì sư cô đi giúp nhà nghèo mà thầy mới nói thầy phải lấy những cái phương pháp Phật dạy, là kẻ thù mình không phải là người, kẻ thù mình là cái tánh xấu, cái vô minh, tánh gian ác, tánh đủ thứ. Thì khi mà Phạm Duy đặt cái bài đó rồi tụi này hát, thì có người thảy lựu đạn, 2 người chết, 10 mấy người bị thương. Thì tới khi mà mình làm cái buổi lễ truy điệu, tức là đám tang đó, thì mình đọc một bài diễn văn, mình mời rất đông người, mình nói kẻ thù tôi cũng không phải là người, dầu là mấy anh vừa thảy lựu đạn giết 2 người bạn chúng tôi, bởi vì các anh, chúng tôi chỉ, kẻ thù chúng tôi là cái thấy trật của anh. Nếu mà các anh thấy trúng, tụi tôi chỉ muốn giúp người nghèo, không có quyết định chống cộng sản, chống gì, không chống bất cứ ai, chỉ chống bệnh hoạn, chống súc vật chết gì, không có chủng dịch, chống, thì kẻ thù tôi là chỉ cái đó chứ không. Thì khi mà nói thì họ thảy lựu đạn, nhưng mà khi mình đọc diễn văn để trả lời với cái đó, chúng tôi không có giận mấy anh, tôi chỉ mong là cái thấy trật của các anh về chúng tôi được rút ra, để các anh sẽ là những người bạn rất thân của chúng tôi. Sau đó 2 tháng, vào ngày 14 tháng 6, cũng năm 1967, 8 người thanh niên phụng sự xã hội bị bắt ở Bình Quế Đông. Chiều hôm đó tôi có mặt ở đây, thấy cảnh ngôi đình mát mẻ, cây cối quá xanh tươi. Sư chú Nhất Trí, đệ tử xuất gia của thầy, kèo nài tôi ở lại, ủng hộ tinh thần phụng sự của anh em. Tôi đã hơi siêu lòng, định ở ngủ lại đêm. Khi tôi đang chuẩn bị tìm chỗ nghỉ đêm, thì linh tính báo tôi biết là má tôi sẽ rất lo. Má sẽ không ngủ được nếu tối nay tôi không về. Nghĩ như thế nên tôi đã khất với chú Nhất Trí là sẽ tới ngủ lại đây đêm hôm sau, vì tối nay phải về nhà xin phép má. Không ngờ 8 anh chị em thanh niên phụng sự xã hội ngủ đêm trong đình Bình Quế Đông đã bị bắt đi mất tích ngay đêm ấy. Chúng tôi đi từng đồn lính quốc gia để hỏi thăm, từng nhà nông dân các khu lân cận để cố tìm, nhưng không cách gì tìm ra tông tích. Thì trong thời gian mà đang được hướng dẫn ở đấy, học tập ở đấy 2 năm ở đấy, thì ở đây xảy ra rất là nhiều tai nạn. Và khi mà tôi học xong năm thứ nhất á, tôi đi thực tập ở trên Thủ Đức á, trên Gò Dầu đó, thì bên phía Việt Cộng đồng vô nói rất rõ ràng là mẹ anh không được về đây, mẹ anh không được về đây, vùng này vùng của chúng tôi, mẹ anh về đây, chứ đồng bào chưa cần mẹ anh. Thì họ cho mình làm, mình về. Nhưng mà cách đó một tuần sau đó, thì ở tại Thủ Đức, trên ở Bình Quế đó, là anh em chúng tôi bị 8 người bắt đi. Thì bây giờ sau này tung tích cũng không biết ở đâu hết đó. Bây giờ không biết ở đâu. Thân nhân họ cũng yêu cầu được làm sao tìm ra tung tích, nhưng mà chịu. Hai bên đều hồi dấu cả, mình đâu biết. Yeah. Thì bên đoàn của cô á 9 người, trong đó có một mình cô là ni cô mà nữ nữa, còn là 4 anh với 4 thầy chung một đoàn. Cô là người thứ 9. Thì trước khi bên này bị giết á, là bên cô mấy ông đã bắt hết rồi. Đêm đó là không biết ai, bây giờ thì biết nhưng mà mình không nói được. Rồi bắt đi hết, tiêu tới bây giờ, mất tích tới bây giờ, không biết thân xác như thế nào, mất hết. Dạ không, đi công tác rồi. Đi về Thủ Đức đó cô. Ngay đó là cái đình lớn lắm, anh em tá túc vô trong đó. Thì cái đêm đó mới về được 1 tuần thôi, đang đi nghiên cứu địa phương đó, đi nghiên cứu chỗ này chỗ kia để đồng bào có đồng ý để cho mình hóa thân vào để làm y tế nè, dạy học nè, tất cả các việc nào mà dân làng chưa có làm được thì mình đề nghị
để đoàn làm. Thì được một tuần lễ, cái đêm đó là cô đó còn nhỏ xíu 18 tuổi. Rồi mấy anh mấy chú hay chọc chơi đó mà, hay chọc vui á. Rồi nói thôi, tôi không ở đây đâu, mấy chú chọc á. Tôi đi qua bên góc ông già ngủ, và cách nhau một con đường rầy. Rồi cô qua góc ông già cô ngủ, thì đêm đó bên này đắt hết, không biết sao. Thì lúc đó là xài đèn dầu thôi chứ có điện. Thì lúc 5 giờ rưỡi cô đi qua là thấy đèn dầu còn, giấy tờ đờn đồ đó tung tóe ra hết. Cô cứ nghĩ là trời mưa gió nó bay, mà sao mấy ông này ngủ không chịu dậy, giờ này không dậy để mà đi công tác. Thì kêu mấy thầy mấy chú ra, không có ai trả lời. Thì ông Từ Định ông mới nói cô ơi, bắt đi hết rồi cô ơi. Thì lúc đó không có tinh thần nào, không có lời lẽ nào, nước mắt cứ rơi, nước mắt vẫn rơi. Rồi cứ chạy qua bên cái đoàn của mấy chú đây, báo cáo về Trung ương đây, mới là mất hết rồi. Thì cách đó một tuần sau nó cảnh cáo là phải đi. Thì bên Toán Diều Gà bị 4 anh bị giết tiếp. Và một hôm tại một cái công tác, tại một địa điểm công tác, thì có 5 thanh niên phụng sự xã hội bị người lạ mặt áp giải ra bên bờ sông Sài Gòn và hỏi, và các tác viên xã hội đó đã được hỏi có phải là thuộc về trường thanh niên phụng sự xã hội không, thì các em trả lời dạ phải. Rồi họ nói rằng rất tiếc chúng tôi được lệnh phải bắn các em, và họ bắn 5 người ngã gục bên bờ sông. Một người đã 5 người đó sống sót về kể lại chuyện. 4 người chết là Thơ, là Tuấn, là Hy, là Lành. Tôi đang ở bên Paris, tôi nghe cái tin 4 em chết trong đêm đó và tôi không có khóc được. Tôi không có khả năng khóc, tại cái niềm đau nó quá lớn. Tôi đã gọi các em tới để cho các em dấn thân vào con đường phụng sự. Các em đã nghe lời tôi, đi theo con đường bất bạo động, và các em đã hy sinh. Cho mãi đến Noel năm đó, thì tại New York, sau một cái thời gian đi diễn thuyết về nghĩ lại trong mấy ngày Noel và Tết, thì sống một mình trong bao nhiêu ngày, trong 4-5 ngày đó, thì tôi ngồi tôi quán chiếu, và cuối cùng tôi đã khóc được. Tôi đã khóc được, và khóc xong thì tôi khỏe, và tôi viết ra một cái kịch gọi là Nẻo về tiếp nối đường đi. Trong cái kịch Nẻo về tiếp nối đường đi đó, tôi có nói chuyện về Nhất Chí Mai và những anh em trong trường thanh niên phụng sự xã hội đã bị thảm sát. Bất bạo động là gì? Thầy nói là khi tâm mình tràn ngập yêu thương, muốn cho tất cả mọi người bớt khổ, không bao giờ muốn làm cho ai đau đớn, dù người đó đang hãm hại mình. Ước mong lớn lao muốn chấm dứt khổ đau mà không hại người khác. Người bất bạo động tự nhiên có sáng kiến nên làm như vậy, nên nhịn ăn tới chết, hay nên không hợp tác, hay nên tự thiêu cúng dường. Khi Liên và Vui nằm xuống, chúng tôi đã tuyên bố rồi. Trong bài diễn văn trước gần 10.000 người trong tang lễ của hai em, rằng kẻ thù chúng tôi chỉ là cái thấy sai lầm của các anh về chúng tôi. Chúng tôi hy vọng trái tim thương yêu của chúng tôi bộc lộ trong lần chết của Liên, Vui, đủ để những người sát hại thấy rõ mà hiểu và thương chúng tôi hơn. Đêm về, khi mọi người tạm yên giấc ngủ, tôi vào chánh điện, ngồi thiền một thời gian, rồi đứng dậy, đi chậm rãi quanh chùa. Nhưng tâm tôi chỉ tùy, tức nghĩa là bám lấy hơi thở, như là đang ngồi thiền định, không dám suy nghĩ gì hết, và cũng không biết sẽ viết gì cho thầy Thanh Văn đọc trong tang lễ sắp tới.
Khi thấy được thế khó xử của những người sát hại 4 anh em bên bờ sông, tôi hiểu hơn và thương họ hơn. Tôi cầm bút lên viết bài, diễn văn truy điệu trong tang lễ. Trước khi giết 4 người bạn chúng tôi, các anh đã rờ đầu rất là thương và nói là chúng tôi buộc lòng phải giết mấy em. Thì trong cái hoàn cảnh chiến tranh như vậy mà nếu mà anh được lệnh phải ám sát mấy người này, mà nếu mấy anh từ chối thì mấy anh sẽ bị ám sát trước. Bởi vì cái âm mưu của họ bị tiết lộ. Thành ra vì vậy chúng tôi cũng hiểu chắc anh phải giết chúng tôi thôi. Nhưng mà chúng tôi mong rằng các cấp trên của các anh cũng thấy là chúng tôi không có muốn gì hơn là muốn cho đồng bào đỡ khổ. Con nít có trường học, bệnh dịch, được chủng dịch gì. Thì sau cái vụ đó là họ không giết nữa, không còn giết. Thì có người cũng vẫn được tiếp tục được lệnh. Nhưng mà chiều bữa đó Thiết Tỷ như mình đang ngồi, tự nhiên có thằng bé nó lại: mấy chú ơi đừng ở đây, nguy hiểm lắm. Rồi hỏi sao con biết? Thì có cái ông đó, ông đi xe máy, ông đi ngang, ông cho con 5 đồng, ông biểu đi mua đồ ăn. Nhưng mà đừng có quên nhắc mấy người này đừng ở đây tối nay. Thì tối bữa đó mình đi, thì họ lại họ đốt, không có gì hết. Thì ra lệnh 4-5 lần mà không có chết ai hết á. Thành ra họ hiểu rồi họ ngưng. Nhưng mà thành ra hồi xưa mình bắt đầu bằng 300 người mà cho tới chiến tranh chấm dứt là 10.000 người đi làm công tác không công, đi làm công quả, như là nói là rất là đẹp. Mà có những cái biến cố thì thật sự có nhiều cái hụt hẫng, rất nhiều cái hụt hẫng. Một phần thì như anh Đạm đây là bị tổng động viên là phải đi lính, một số các anh chị đi lính. Thì trong trường cũng có một số các anh chị họ nằm vùng họ trà trộn đó, họ trở về cuối cùng họ rút, họ đi vô bưng hết, mình cũng không biết ở đâu, dạ mình cũng không hiểu. Nhưng mà khi họ ở mình, họ không có làm một cái gì gọi là để cho mình lo lắng sợ hãi. Tuy nhiên anh em cũng biết nhau là xin lỗi anh, có thể nói một câu ngày xưa còn nhỏ mà cũng đôi một tao với mày, tao biết mày đang làm gì, mà chuyện của mày làm, còn chuyện của tụi tao là của tụi tao, không ai đếm xỉa gì tới ai. Những cái vấn đề đó lý tưởng mỗi người có một cái, tuy nhiên đừng có làm gì nó tổn hại đến trường học của mình là được. Đó, thật ra cái con đường của mình đi, sư ông mở ra nó rất là rộng, nhưng mà cái con đường đi nó có đẹp hay không là tùy ở cái tự chọn của mình, cái cách của mình, trang hoàng cái cách của mình suy nghĩ để mình đi con đường đẹp. Hoạt động xã hội này gặp rất nhiều trở ngại, chết chóc, nhưng mà bạn bè bị lũ đạn, bị chết chóc bên này bên kia đều giết không biết bên nào, mà bị mất mát nhiều lắm. Họ đi đến với cái tâm niệm không có sợ sẽ chết, mà với cái lòng thao thức muốn để cho tất cả mọi chúng sanh trong Việt Nam này để thấy rằng cái sự đau khổ của mình chung, để hòa đồng vào cái tư tưởng đó. Để cho nên chúng tôi nhờ Thiền sư Nhất Hạnh là cái người hướng dẫn chúng tôi để đi con đường này để mà độ chúng sanh. Đó là một cái sự thao thức chung của người thanh niên thời đó. Khi mà anh em mà mất rồi đó là mình nước mắt mình cũng chảy máu, và anh em đổ nước mắt mình cũng tuôn chảy, thì đó nó nuôi dưỡng mình đó. Nhưng cái đó là nuôi dưỡng mình, làm cho mình gắn kết với nhau hơn, anh em thương nhau hơn. Rồi mình thấy là mình phải đi cho tròn con đường này. Mình sẽ bỏ bạn bè, những người nằm xuống đó, bạn bè mình mà bây giờ mình bỏ đi đâu, nên phải tiếp tục con đường đó, cho dù là rất là gian khổ. Xin đứng bên nhau. Tôi không hiểu vì sao, tôi không hiểu động cơ tâm lý nào đã khiến những người đồng bào tôi mang lựu đạn ném vào các em tôi. Tôi không hiểu vì sao có sự xảy ra như thế được. Tại sao lại giết các em, những người con trai trán còn ngây thơ, những người con gái tay còn lấm mực học trò, nghe tiếng gọi thương yêu đã về đây học giúp xóm làng, giữ gìn trẻ thơ, chăm sóc nương khoai vườn sắn. Đêm qua những trái lựu đạn nổ, 12 người sinh viên ngã gục, tan tành thân thiếu nữ. Có em quằn quại
mang 60 mảnh thép trong một thân hình. Có em đã nằm yên dưới đất, chờ tổ quốc bình minh. Đợi hòa bình về mà hóa sinh thành cánh bướm. Chúng tôi cắn răng chấp nhận, vì dù sao những quả lựu đạn đã nổ, trời quê hương đã rách, và đau thương cũng đã xảy ra rồi. Nhưng còn trái lựu đạn đêm qua chưa nổ, kẹt trong lòng đời. Nghe tôi nói không? Còn trái lựu đạn đêm qua chưa nổ, trái lựu đạn nằm đó, trái lựu đạn kẹt trong lòng người, chưa biết bao giờ nổ tung, nát tan thân tổ quốc, nát tan hồn dân tộc. Chúng tôi van xin các anh hiểu cho rằng chúng tôi không hờn oán, chúng tôi từ khước hận thù. Thế giới chúng ta, tổ quốc chúng ta, hôm nay cần tình thương trang trải. Đến đây, xin nghe chúng tôi, giờ phút cấp bách rồi. Xin cùng nhau tháo gỡ trái lựu đạn kia ra khỏi cuộc đời, ra khỏi lòng đất nước, ra khỏi tình người. Xin đứng bên nhau.